โ
mà nó làm gì làm gì bài nó chặt buồn bài nó tay như tuần mình làm gì à được thì có nhiều như vậy cô nào đấy là xin em xin mà cô nào nói chuyện với lãnh đạo thì thôi các con cứ bình tĩnh xem hôm nào bố trí. đây là phỏng vấn này đang cái khu như là một cái hàng chống đâu ngày làm số bệnh nó đã phỏng vấn đã Cái ổ điện đây tôi chặn đồ thẻ quân ạ không vào đấy trong vào đấy lại thấy có điện mà sao lại cá lại không vào đó nào điện này hả nó gì ở sao cái này có đứa ăn đấy ai cam đây cái chuẩn đấy ăn đúng xin ăn kiểm tra cái cầu dao này chưa kiểm tra cái cầu dao nhiều đâu à một cái hay gì nữa kia nó chỉ chín ra quay TikTok hay là ấy đấy TikTok ba ôi 10.000 đây 10.000 mua tôi cây nhà nào vườn thôi làm gì mua hết không ít à còn mấy ít này tao lấy lốt này lấy bao tiền ăn gì nào đây đây đúng không thì có thể mua được kia xin nhà hả xe này nhà này vẫn nhiều đấy ui nhiều đó còn chê nó còn nhiều hơn đi trời ơi chúng ta cầm lệch tính sửa cài miếng cả đây đi tìm cái bông này cái bông này làm dài nhất từ 20 quân ăn đỡ quân mà không nói đó bé quá bé quá
cái loại này mà có đất có xin nhìn một cái à cái năm cái đó cái trong kia đi rồi bắp vét đi còn cái tiền này vừa lại chung nó chuyện chín hết cho ba bao nhiêu ở đây đang bảo nó lấy đâu đúng rồi quá rồi rồi trước khó làm pít cà phê như kiểu bà Tân Gia Dốc ấy. Quả nhau bếp đấy nè. Quả thôi. Bán quả. 15.000. Đấy, vừa bảo bán cho nhà bà Hóa kia không bán. 15.000 chứ đâu mà bán Không ngô đâu, măng chú chung măng ấy. Tuần sau đấy ăn đấy, tuần sau lấy. nếu mà ăn ngon à? Cái này đứng ngoài mới thích nhá. Chẳng qua đốt sưởi thì đốt thôi. Ngồi sẵn kìa. Sẵn quá. Tí nấu cơm nấu canh. Cái này là cung cấp cho cái điện thoại. Đi mua ở ngoài kia thì Em lấy về nướng. con nào được thì nó Măng nướng ngon mà. Em lấy về nướng nhá. không dám hứa ở con nào 100%. Vì nó thứ nhất con phải tôi làm, thứ hai nữa là nó phải là con nào nó chịu được nó chịu. Thế nó Nó có nướng chín rồi không? Chín. Bóc hết rồi hả? Không bóc đâu. lấy tiếp. Đi chợ mấy cái nhà. Nhưng bao nhiêu nhỉ? 5.000. Đúng rồi. Đều 5.000 hết ở đấy, 5.000 hết. 5.000. Ở đấy là 5.000 đấy. Muốn nói 20.000.